With the Sangha we great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức hằng trình, vì thứ pháp hội cập nhật tiếp chúng sanh. Thịnh chiến diệu pháp luân giao đạo Nam mô. Như há liêu sanh thoát tư đi khổ đắc là tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Chittedoye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Chakatha Tuya Daya Alahade Samyo Sampodato. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin jie wen de shou shi yan jie ru lai zhen. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sangha, and all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、诸佛善人、各位比丘、各位沙弥、各位沙弥尼、各位善知识、阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát kính thưa sư phụ, kính thưa quý thầy cô và quý thức A Di Đà Phật. Today is the 8th of November 2019,
16. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide number 179. We haven't made any changes since the last time. We are talking about the Pratita Dharma. Đừng nói về cái pháp tu của các vị Bích Chi Phật. In fact, this is not very widely known at all. This Dharma, cái pháp Bích Chi Phật ít người biết. Because why is that? Tại vì các ngài Bích Chi Phật, they cultivate by themselves. Thường cái Bích Chi Phật các ngài tu mình, and they disengage from the world. Các ngài xa lánh cái cõi trời, cái cõi trần. And they go into they isolate themselves. Các ngài vào cái rừng núi, vào thung lũng, tu một mình. And they just practice and observe the change of the seasons and reflect on the changes of the environment. Thì các ngài quan sát những cái biến đổi của cái thời tiết, của cái mọi vật xung quanh. Các ngài suy nghĩ, quan sát. And because of that, they enlighten, they get enlightened. Nhờ quan sát như vậy mà đắc đạo. Okay. When they observe things, khi các ngài mà quan sát mọi vật xung quanh, mọi vạn vật xung quanh, and they awaken to the thought condition links, thì các ngài giác ngộ được cái 12 nhân duyên, the thought condition link. Có nghĩa là cái cuộc đời này, cái cuộc sống này, cái thực tại này, nó dựa trên 12 cái nhân duyên này mà nó cứ biến chuyển, nó cứ luân hồi. So these are the thought conditions that in succession keep us evolving in the wheel. Đây là 12 cái quá trình, 12 cái then chốt mà khiến chúng ta luân hồi trong cái lục đạo. These are the 12 passes, the 12 gates, the 12 links that keep us trapped in this six paths. Okay. Lục đạo là gì? What are the six paths? The six paths are the three evil paths. Lục đạo là 3 cái đường ác, the hells, the hungry ghosts, and the animals. Lục đạo là 3 đường ác đạo là địa ngục, là súc sanh và ngạ quỷ. Okay. And then there's also 3 better paths. Rồi có 3 cái đạo, ba cái cuộc sống, cái cõi mà nó tốt hơn một tí. One is Sutra, the other is human, and finally the heavenly realms. 3 cái cõi kia là gì? Là cõi Atula, cõi nhân gian và cõi trên trời. Okay, so those are the six paths. Đó là cái lục đạo đó. And we've been evolving in the six paths for a long time. Chúng ta đã từng luân hồi trong cái lục đạo này rất là lâu rồi. Does anyone remember? Có ai nhớ không? No. I rest my case. Đây là chứng minh cho quý vị thấy là quý vị làm quen quá nên không còn nhớ luôn. So this goes to prove that we've been at this for so long that we lost track. How we got here? Mình quên tại sao mình tới. Okay. And let's spend some time to go through these thought conditions. Maybe it'll help jar your memory. Như khi chúng ta qua cái 12 nhân duyên này để cho cái nhiều khi quý vị nghe những chuyện bụng nhưng nhớ sực lại quá khứ của mình. Yes.
Okay, the first, how it all started. Bắt đầu bằng chữ nào? It starts with number one. Thứ nhất là cái vô minh. The beginning of all the trouble we have, all this mess, is a thought of ignorance. Tất cả cái khổ sở chúng ta đó, nó bắt đầu từ một cái tư tưởng vô minh. One thought that is unclear. Một cái tư tưởng này nó sai lầm. Okay? It's like a translation. You need time to translate. Okay? Are you well rested? Then you go. I only remember the part where it all started from ignorance， 就是都是所有的开始是无明的开始。The reason we've been revolving in this reincarnation wheel is explained, it can be clear by examining the top condition links. 就是我们会在轮回是从看这个12因缘，要知道我们为什么会轮回，就是要了解12因缘。It's amazing how every time I lecture, all my disciples, now we're going to relax. And they fall asleep. Mỗi lần thầy nói pháp là đệ tử thầy là ngồi đó, bây giờ mình có thể mình thông thả thư thả một tí, tại thầy nó bận. Because he's busy right now, he's not going to pay attention to us. Thầy cũng bận quá, bây giờ không có cái chú ý tới mình đâu. Okay? And so everyone falls asleep and so anyway, the first the trouble started when we have this one thought of ignorance. Cái này nó bắt đầu, mọi sự việc nó bắt đầu với một cái tư tưởng vô minh. How did it come about? Originally, lúc đầu đó, we are fully enlightened. Chúng ta bắt đầu là khi bắt đầu xa xưa, chúng ta là rất là sáng suốt. And then all of a sudden, this is explained in the Sutra. Đây là giảng trong cái kinh chú Lăng Nghiêm. Originally, we have the Buddha nature. Bắt đầu chúng ta xuất thân từ cái Phật tính. The first of it, we all are part of the Buddha nature. Lúc đầu chúng ta là tất cả đều thuộc về cái Phật tính. The first of it, vì cái Phật tính này. And all of a sudden, one thought, what the unclear thought arises. Bỗng nhiên có một cái tư tưởng nó khởi lên. It arose. It says, let's add light to this. Cái tư tưởng là muốn thêm ánh sáng. The Buddha explains it that way. 所以在《楞严经》里面就有提到说，一开始我们都是跟佛性是一体的。但是突然就有一个念头起来，就是说我们加一点光。Now, you have to understand that without the Buddha's wisdom, there's no way for us to know. Nhấn mạnh cho quý vị thấy, nếu như không có được cái trí huệ Đức Phật, chúng ta không thể nào mà thấy được. There's no way for us. 没有佛的智慧，我们是没办法。Because the Buddha's wisdom is such that you can see all the way back to infinity. Tại vì cái trí huệ Đức Phật đó, khác trí huệ chúng ta, Ngài có thể thấy hết tất cả quá khứ. 我们是没有办法了解这一点的，因为只有佛的智慧才可以让我们看到刚开始。Okay, and most enlightened people cannot do that. Những cái người giác ngộ rồi không thấy được cái Phật không thấy được. Only Buddha can see that. 只有觉悟的人才可以看得到当初为什么是怎么开始的。So that's the Buddha said.
what you folks don't realize is at first there's this thought of ignorance. Đức Phật nói là ngoài sự cái khổ sở quý vị nó bắt đầu với một cái tư tưởng vô minh này. 所以刚开始的时候，就是有这个一个无明的念头而起。Question. Thắc mắc gì không? And because of this thought of ignorance, what do we do when you have a thought in your mind? Một cái tư tưởng nó khởi lên, là chúng ta làm gì? What do you do? 那这个无明的念头起来，你怎么办呢？ Cái next cô cầm hộ số phone, cô Quỳnh Nguyễn, cô sẽ có một tư tưởng khởi lên, có sự nổi hứng, cô sẽ làm thơ. Yes. Yes or no? Yes. You see, that's what how she get inspiration. Cô nổi hứng, cô làm thơ. Cái tư tưởng nó khởi lên cả đi làm thơ. Okay. And some people sing, for example. So the point here is that when the thought arises, we act upon it, don't we? Cái quan trọng là như vậy. Khi một cái việc có tư tưởng nó khởi lên đó, chúng ta thường chạy theo tư tưởng nó mà làm, hành động theo cái tư tưởng đó. Yes or no? 所以通常一般我们有念头而起的时候，我们就会付诸于行动，对不对？ Cái vì đây, cái tư tưởng nó khởi lên, chúng ta bắt đầu làm việc theo tư tưởng này. Every time the thought arises, we look at it to be true, we act upon these thoughts. Okay? Thành ra khi một cái tưởng nó khởi lên, chúng ta coi tư tưởng này là nó sự thật và chúng ta bắt đầu là hành động theo cái tư tưởng này. Yes. 所以只要有念头，我们就会开始行动。 Any questions? Ai thắc mắc gì không? For example, ví dụ. 举例来说， Can we be a little bit more factual mà nói một cách thực tế được không? When you depressed, for example, một khi cái vị bị chán đời. 当你忧郁的时候， chán đời không? Anyone who's depressed? It's me. 谁是忧郁？ Yes. When you depressed, what happens? Khi cái vị chán đời chuyện gì happen? This thought of depression arises, right? Cái tư tưởng một như nó mình buồn, mình khổ, right? Một như nó khởi lên. All of a sudden it came from nowhere. Am I correct? Does it sound familiar? Nghe quen thuộc không? Mình ngồi một như cái tư tưởng khởi lên, sao mà chán dữ vậy? Chán trường mà, chán đời mà. Right? 所以你那个忧郁的念头是无缘无故而起的。 I'm proving to you. This is what happens to us. Sẽ đang cho cái ví dụ, cái vị thấy nó xảy ra rất thường xuyên trong mỗi ngày. This happens to us every single day. Mỗi ngày nó xảy ra như vậy. And give an example of depressed people. Thì dụ ví dụ những người bị chán đời. Okay. We know. All of a sudden we sit here, all the thought arises and says, oh, I feel so bad. Tự nhiên tư tưởng khởi ra, sao mình buồn mà chán. You know why? Because a ghost comes in and creates a thought in us. Tại vì một con quỷ nó tạo cái tư tưởng trong đầu chúng ta. 所以像忧郁的人，他们就是坐在那边无缘无故就有这个忧郁的念头而起。 Yes or no? 是因为 You 有 realize it. Most psychologists, most psychoanalysts, most social workers don't even realize it. Những người học nghề tâm lý học không biết cái chuyện này luôn. Because if a thought, if a ghost comes in and says, feel bad, it gives you that thought. Là con quỷ nó vào, nó nhập vào quý vị, sau nó nói là quý vị là phải cảm thấy khổ sở, buồn bã. Rings a bell? Yes? Only me, right? Okay, con mình thầy như vậy thôi. 因为它其实是有一个忧郁的鬼进来，叫你要忧郁。 And then what happens? After that thought, khi cái tư tưởng khởi lên chuyện gì xảy ra? You have, and you say, wow, it's so right, it's so true. My God, look at the face my husband gave me this morning. Những mặt chồng cái rầu dễ sợ. What did I do? I did nothing. Sáng nay có làm đeo mũi nhưng ông nội cọc. Yes.
And then, you know, I've been putting up with him like this for 20 years now, mà tôi chịu đựng với ông 20 năm trời rồi. Okay, let's get a divorce. Mình ly dị. Okay, you act upon these thoughts. These thoughts arises, and then we grab one thought and we act upon it. Những tư tưởng nó khởi lên, chúng ta chọn cái tư tưởng và hành động theo tư tưởng đó. Yes or no? 然后接下来你就相信这个念头，你就 For example, depressed people, yes. 你就譬如说这个念头是说，我讲说你的先生，你就想到说啊，我忍受他忍受了20年，然后你就相信了这个念头，你就开始觉得说啊，那我们就不要在一起好了。So for example, for depressed people, nhất là những người mà chán đời đó, they feel, oh, this thought arises, I feel so bad. Cái tư tưởng khởi lên là, oh, mình chán quá. And what do? And you say, let's stay in bed today and not see anyone. Mình cứ bị làm gì, mình nói thôi gì mình nằm trong giường, mình không ra giường, ra khỏi giường, không muốn gặp ai hết. Rings a bell. 然后你就觉得很低落。那你觉得低落的时候，你就跟自己说：“那我今天就待在家里，不要见任何人好了。” Okay, so we act upon these thoughts and run away from life. Chúng ta những người chán đời đó, theo những tư tưởng mà chán chường này mà bỏ chạy. We are quitters. Những cái người mà chán chường đó hay bỏ cuộc. There's a ring a bell. Yes. Okay. So that's what the number 2 means. Cái gì đó, cái này trong thập nhị nhân duyên, những gì đó là cái hành động. We act upon these thoughts of ignorance. Vì những tư tưởng đó chúng ta hành động theo những tư tưởng vô minh này. Is it clear? 所以第二个行就是讲说，我们在把我们的念头付诸于行动。Okay. In particular, nhất là we look at a handsome guy. Nhất là nhìn thêm cái người đàn ông rất đẹp trai. Okay. 尤其是当我们看到一个很帅的男生。And therefore, you have this thought. 那我们就有一个很好的念头起来。Mấy cái bà phụ nữ không ai dám nhúc nhích gì hết. And then, let's get it. Let's trap him. Thành ra cái tư tưởng nó khởi lên ngay tức, tự biết rồi đấy. Chụp nó. Oh, by the way, we have two people who met at the temple who recently got married. Nói quý vị nghe, cái này là chuyện gì nó xảy ra, thực sự nó xảy ra. 2 người gặp nhau ở chùa này và đã mới cưới nhau rồi. That's the activity right there. Đó là cái phần. All right. And in particular, Indian doesn't like it. This you don't know? It's true. It's true. Who? I'm speaking Dharma, honey. I mean, please, I'm speaking Dharma. They go Indian so upset. Say, how come I didn't know about this? Who is that? I said, please, I'm speaking Dharma. Please don't interrupt me. Cái cô ấy nói, ủa sao phải con biết cái sự kỳ dữ vậy? Thế nó cười này nó phá con ơi, con đừng có phá đây. Hay. There you go. Shall we flash a picture of this happy couple? They show to you that our assembly is so international. So this, would you like to see a picture? Pass a picture of this happy couple. In the span of 6 months, no 6 tháng nữa. It took only 6 months. That's it. And she got him.
Ngồi trong 6 tháng là cái ông nó bị thông ngay lập tức. It's funny because the sister, like cái cô chị, yeah, she told her older sister said, you ought to check out this new guy here. Tại cái bà chị nói với cô em gái của nó là thấy cái ông mới tới chùa không? And sure enough, 6 months time, out of circulation. 6 tháng là bị chụp ngay lập tức. Okay. Are you happy? Can we continue with our lecture? Thầy tiếp tục giảng được không? Okay. Cái hành là so activity here. Yes, question? Yes. Thầy cái Phật tánh đầu là gì? Phật tánh là nó có sẵn. Mình chỉ cái Phật tánh có sẵn. Tất cả Phật tánh là tất cả vũ trụ là Phật tánh. Cái phương thực lạc là Phật tánh, dược sư Phật là Phật tánh, bồ câu là Phật tánh, tất cả đều là Phật tánh. Nó bắt đầu từ Phật tánh vì một cái tư tưởng vô minh khởi lên, rồi bắt đầu những chuyện mới xảy ra, tiếp tục quan sát như thế, bắt đầu nó thành nó chuyển thành hình. What is the Buddha nature? The question. I said everything. The Buddha nature includes everything. Cái Phật tánh nó có tất cả. Okay. We are part of the Buddha nature. So do the dogs and the parrots we liberated this morning. Okay, they're all part of the Buddha nature. 所以他问说佛性是什么？那佛性师父说佛性就是所有的，就是我们都是跟佛性是属于佛性的一部分。And when you talk about activity, khi mà nói về cái hành, there's a particular kind of activity, it's sexual activity. Okay. Nhất là cái hành là nói về cái hành động mà có liên hệ giữa nam và nữ. Okay. And because of that, number 3 happens. Okay. Vì những cái hành động này là thứ ba là cái thức. Number 3, consciousness. What does consciousness mean? 第三个是行的是的意思是什么？ Thức là bát thức. This is 8th consciousness. Cái này là bát thức. Okay. Meaning that this when a person dies, khi một người chết, this 8th consciousness leaves the body and moves to the next body. Okay. Thành lúc mà quý vị chết đó, thì cái thức này đó, nó rời cái thân cũ và nó đi về cái chỗ mới, về cái thân mới. It goes to the new place, new body. Where does it go? Tới đâu? Where does it go? 所以世就是第8世，所以当这个人离开了以后，他这个世会到另外一个地方去。 It goes to a dark place. Thứ nhất, đại đa số quý vị sẽ vào một chỗ rất là tối tăm. 他到一个黑暗的地方。 Very cold. Rất đen, tối và rất lạnh. Susan, remember this. 又冷又黑的地方。 I'm telling you the truth. Okay. Really? Yeah. Yes. Mr. So it's the 8th consciousness that is part of us that goes through a continuum through all those lives. Yes. So at some point, will we remember all those things? Yes. Some point, once you become enlightened, you will. And especially when you become a Buddha, then you can know the whole story from beginning to end, how you got there. Thì câu hỏi này, cái bát thức này là cái mà nó liên tục, nó hoàn toàn liên tục từ cái thân này qua thân khác, nó đúng. Và cái liên tục này, cô này mới hỏi về trong tương lai mình có biết cái quá trình không? Nó biết chứ. Sau khi vị giác ngộ sẽ biết, sau khi vị thành Phật sẽ biết từ đầu chí cuối luôn. Tại sao mình đã đi qua những cái quá trình này? Okay. Yes. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Now, this 8th consciousness, cái thức này đó,
After you die, khi quý vị chết, okay, it goes to the dark place. Nó vào một cái chỗ đen tối vậy. Okay? And it's scared. Nó sợ sệt. Okay? It's frightened. Okay? Nó rất là sợ. And then what happened? Bỗng nhiên chuyện gì xảy ra? We're talking about khi mà mình ngồi cái thức mình, khi mình this consciousness here is frightened, nó rất là sợ. It's frightened because it's so dark. It try to open its eyes, can't see anything. Mở mắt ra, trương mắt ra không thấy được cái gì hết. Yes. You see, Xiển Xuân is so scared that she doesn't dare listen to me anymore. Cô Hiền Thuận cô sợ độ bây giờ cô ngã ngục xuống, cô không dám nghe chuyện này nữa luôn. That's my proof right there. It's a very very scary thing. Rất là sợ, đáng sợ. Not only do they relax, they also fall asleep. Không phải tụi học trò của thầy nó còn thư thả, nó còn nhàn hạ, mà nó còn ngủ gật nữa luôn nữa, trước mắt của thầy luôn nữa. Oh well. Trước mắt của thầy luôn, right in front of my eyes. Okay, now, so it's in this dark. Cái sức này nó ở trong cái chỗ tối, đen tối dễ sợ. Đang nói chuyện khi mình mới chết. I remember this after you die. Your eighth consciousness is the last one to leave. As soon as it leaves, in Buddhism, it's called death. Okay? Phật giáo chúng ta đó định nghĩa cái chết là rất là rõ ràng. Cái chết lúc mà cái thức quý vị đó, bát thức nó rời cái thân quý vị. Is it clear? Is it clear? Buddhism very clear. Okay? As long as you still have the eighth consciousness, it's not death yet. But as soon as it leaves, at that very moment, it's death right there. Ngay lúc mà tức tốc mà nó rời cái thân mình, đó là mình chết. Okay? And then it goes to a dark place, nó vào cái chỗ đen tối dễ sợ. Yes? And then become so scared, nó sợ dễ sợ. Then all of a sudden, bỗng nhiên, he sees light, nhìn thấy kiểu ánh sáng. Phew! And what does he do? What do you do when you see light and you're in the dark? You go towards it. Đi tới. Okay? Okay? And that's where your mom and dad are. Lèo tèo. I don't know the English word for it. I only know lèo tèo. Will somebody explain to the American, the English-speaking people and Chinese-speaking? I don't know what telltale means. That's all my father told me. Okay, you got it? This is a PG-rated Dharma lecture. Yes. That's the way it works, because at that time, the consciousness is scared. So only light can draw it there. That's what's interesting about it. The process that what draws the consciousness towards it is light. He sees light, so it's choo. Okay? Nó là lắm. Cái nhân duyên nó hay dễ sợ là tại vì á, nó đang đen tối, tại khi nó đến sáng, tự động nó chạy tới ánh sáng ngay. Okay? Now, how does this light come about? So you got it? You got what leo teo means? Yes, leo teo? Yes, leo teo. Okay. No, it's not conception. Actually, it's before conception. Nancy, you got to tell the whole story. You know what Lao Tao means? You, the newcomer from the back, you know what Lao Tao means? Nancy, talk to Nancy. Okay. Okay? So, yeah.
And now Susan says, now I know how to explain it to Jocelyn. Cái bà Susan bà nói, bây giờ tôi biết cách để mà giảng cái leo teo cho cái con cháu của tôi rồi. Yes, ma'am. Huh? No. Let me explain what the light, how the light comes about. Thì muốn biết, and you know how there's a light? How all of a sudden you know this consciousness sees a light? Tại sao tự nhiên nó thấy cái thức không? Thức nó thấy được ánh sáng. Why is that? Is drawn to your parents. Cái thức đó nó bị lôi cuốn bởi cha mẹ của mình. Your future set of parents. Okay? Cha mẹ tiếp theo của mình. Okay? So far so good. Are we still on the same page? Are we still together? Nghe rõ chưa? Yes? Okay? And the way you're drawn to your parents because either of love, hate, or debts. Thì thường quý vị tới đó tại vì nợ, thương yêu hoặc là đi đòi nợ. Yes? So for example, if your mother owes you, okay, hàng mẹ cái gì nợ cái gì đó, okay, then all of a sudden you drawn to her. Thì hàng như mẹ cái gì nợ cái gì là cái gì chạy tới đó. And what do? You born, sinh ra, and you spend the rest of your life making sure your mom pays you. Và cái vị sinh ra rồi, bà mẹ đẻ cái vị ra rồi và cả đời phải lo cho cái vị. She has to take care of you the rest of her life. Rest. That's what the debt is about. Cái vị đẻ, bà mẹ đẻ mình ra và phải lo cho mình suốt đời. Even though we are 40 years old, 50 years old, the mom says, I still have to take care of him. Mà 40 tuổi mẹ vẫn phải lo như thường. Yes? Cái đó là nợ đó, cái đó gọi là nợ nó đó. That's a proof right there that the mother owes the son. Is that clear? So the son comes, is drawn to it so that it can collect. Nó chạy tới để mà nó thấy ánh sáng này nó đòi. Because of that condition, it goes there, and so it asks for repayment. Yes? During, before, doesn't matter. Okay, it could be during 49. It could be immediately. It depends. Okay, it doesn't matter. But the reason you go to the next body is because a relationship, love or hate relationship, or someone owes you. Thành ra thường cái vị được cái thân mới là tại vì cái gì có sự ghét. For example, you hate your mother, ghét mẹ. So what do? You go there to give her a hard time. Chẳng hạn như cái vị thù người mẹ, thành tới đó để mà trả thù. This sound familiar? Có ai nghe như vậy, có biết chuyện đó không? Anyone? Happens? You know anyone like that? Who? One of yours. They hate you, they come to destroy your life. Nó tới để nó hại cuộc đời của mình. Sound familiar? Because I know of one such instance. Tôi biết một cái người như vậy. Would you like to hear her story? Muốn nghe cái chuyện của cái bà này không? Nói một đó mà talk, ok? Mình không cần nói chuyện Pháp nữa. Mình kể chuyện tâm phao thôi. We only gap. Okay. This lady here. Okay. Cái bà này. Okay. When she was 17, she's the oldest daughter of the family. Đây là con gái đầu lòng. Okay. Very, very competent. Rất là giỏi. Okay. She helps the mother out. She helps the father out. Lo lắng cái gia đình vậy, lo lắng cái cha mẹ. Okay.
And she fell for a sailor. Thương một cái ông thủy thủ. A sailor. Ring the bell? Ai nghe thủy thủ có nghe không? Mấy người mà cái đời my generation, we hear sailor, you know what it means? Cái đời thời của thầy thủy thủ mà em. Yes. Cảnh nồi exactly what I'm talking about. Thủy thủ mà. Okay. You understand sailors? You young Chinese people are missing so much. Mấy người trẻ cái vị thiếu thốn rất là không biết những kinh nghiệm quan trọng của cuộc đời. So this sailor here met her in a roller skate ring. Gặp nhau ở cái roller skate, you know, cái roller skate. Okay. And he courted her. Cái ông thủy thủ này thấy nhỏ này xinh xinh, thành tới cua đó. Okay. And he says, I love you. Anh thương em. Okay. Are you translating for Susan? I don't want Susan to miss anything now. Okay. And then he wants the activity. Ông đòi leo tèo. Okay. This is true. She told me the story herself. Okay. And then he says, but you know, but I'm scared. Cái bà nó nói tôi sợ, em sợ. And he says, don't worry. I am infertile. Đừng có lo. Anh không có thể nào có con được. And so she believed him. Thằng bà nó mới tin ông. And boom! Consciousness arrives. Thức tới ngay lập tức. First time. Vicky said, wow, so productive. That's how sailors are, my friend. Mấy người thủy thủ vậy đó. Giao giống đủ chỗ hết. The French call it semi-over. Người Pháp có cái danh từ, cái câu nói là mình thả giống theo cái gió. Look at her Jin Xiang, her face, look at her face. Jin Xiang says she loves it. Cái bài kia khó dễ sợ lắm. Ông Chiên vẫn còn ở đây hả? And guess what happened? Her parents found out about it. Cha mẹ nghe một cái. And what happened? The father threw out the house. Ông cha đuổi ra khỏi nhà ngay lập tức. Immediately, nghe một cái, nó về nó nói thú chật là nó bị dính một cái rồi là ông cha cũng đuổi ra ngay lập tức. This is the older time. Đời xưa đó, người ta không chấp nhận gì đó. Back then, in a generation, they don't allow it. They don't accept it. It's too, you lose face. Mất mặt, living. It's not acceptable. So vứt người mẹ, vứt người con gái. 17-year-old, no money, no nothing. Vứt ra khỏi. And then, what did he do? Làm gì nữa? Tìm cái ông thủy thủ đó. Sue the sailor. Took him to court. And the sailor has no money. Ông thủy thủ không có tiền. You know, sailors don't make much money. Every money, whatever the money they have, is always to plant seeds. Người thủy thủ có tiền là phải đi trồng trọt. Yes? Yes. See? Text note. He has a similar lifestyle. And so this lady here, this girl here has to go to a mother without husband. Là tới cái chỗ mà họ cho tá túc để mà những người phụ nữ mà không có chồng đó, để mà đợi đẻ con, so that she can give birth to the son. Okay. And so they went through a hardship her entire life. Thành cả đời nghèo khó vậy đó. When the first 10 years, 20 years of life together, that sailor somehow fell in love with her because she says, you know, and the sailor suddenly fell in love with her, and then he married her, chose to marry her. Why? Because she stuck by him. She wrote to the lawyer, to the judge, and he says, no, this is a good man. You know,
please don't hurt, don't hurt him and so on. Cái cô này cô rất là có tình, cô thương ổng, nên cô không có hận giận ông thủy thủ đó, mà biên thơ tới cái ông cái quan tòa và can cho ông chồng. And finally the judge agreed and let him go. Okay, quan tòa nghe lời cô này và tha cho cái ông thủy thủ. Okay. The father never let go. Ông cha không bao giờ tha thứ. So far so good. See how sad the story. Cái chuyện nó khổ dễ sợ. From a 17-year-old who knows nothing, 17 tuổi không biết gì hết, bị đuổi ra khỏi nhà. No money, no support, no help at all. Không có tiền, không có bạc, không có thân nhân, có gì hết, bị đuổi ra khỏi nhà. Khổ như vậy, khổ như vậy. And she gave birth to her firstborn, a son, đẻ ra đứa con trai. And guess what? This man here came and he spent the rest of his life ruining his mother's life. Cái ông con trai này cả đời đi hại cuộc đời của mẹ. Because he came to destroy his mother's life right there. And he continued to destroy his mother's life his entire life. Dễ sợ như vậy đó. Lúc mà tới để mà hại cuộc đời mẹ mình á, xong rồi nó để mẹ mình đẻ ra rồi đó, ok, thì bỏ cuộc đời mình để hại cuộc mẹ mình tiếp. In the name of love. Với danh từ là thương mẹ. Và làm những chuyện để hại mẹ mình không mà không biết. What's amazing is that he does so many things to hurt his mother, and yet he calls it love. Scary. I look at that story, look at these people. These are real life people I know. Đây những người mà thầy đã gặp. Okay? I look at them and I'm amazed at the law of karma. Tôi thấy những người thầy thấy cái luật nhân quả nó tuyệt vời. Con nó tới để nó hại người mẹ cả đời. Rõ ràng mẹ đó bị lợi. So the son here came to destroy his mother's life. Clearly, his mother also. They love each other. Mẹ con thương nhau. Yes, I assure you, they really love each other, and yet everything the son does ultimately is to hurt his mother. In the name of love. Dễ sợ như vậy. Hai người mẹ con mặc dù nó là thương nhau, yêu nhau, nhưng đều cái hành động về con trai này cuối cùng là cái dùng đó là cái kết quả là để hại cuộc đời. Dễ sợ như vậy. Yeah. She says, from the law of cause and effect, she clearly destroyed his life, prior life. That's why now he comes back to physically. Scary. Tôi thấy dễ sợ đó. I assure you, they love each other. Họ thương yêu nhau dễ sợ. She takes care of mẹ, lo cho con. Mà thằng con nó lo cho mẹ. The son takes care of her. But ultimately, the way he takes care of her hurts her. Con nó thương cho mẹ, nó lo cho mẹ. Cái cách nó lo cho mẹ, cuối cùng cuộc đời mẹ nó bị hại. Và nó thương mẹ, nó thù mẹ, nó dễ sợ. Nó thù nghe, nó rất là thương nhau. Yes? So that's why the consciousness comes. Tại là cho quý vị thấy cái ví dụ cho quý vị thấy cái thức tại sao nó tới. Because you go there, because you drawn to your parents. Tại mình thương cha mẹ. Rings a bell? Whose child does not love his mother and father? Ai con mà không thương cha mẹ? It could be hate,
hoặc là nó thù, hoặc nó thương. Not sure. Not clear. That example I just told, the story I told you, a true story. It's not clear. Is it love? Is it hate? Quý vị thấy dễ sợ cái câu chuyện thầy mới kể cái vị ai mà nghĩ được cái đó là biết là thương hay là hận, mình không rõ. Luật nhân quả thế là hận, mà họ nghĩ là họ thương. The karma laws and cause and effect, it's really hatred, but to them it's love. Yeah. Keep on. And that's how the consciousness arrives. Thành cái thức nó tới như vậy. Yes? Once consciousness arrives, what happens? Khi thức nó tới chuyện gì xảy ra? Now, the fetus begins to form. Lúc đó, khi cái huyết nó bắt đầu nó đọng lại và nó thành hình. Yes? This now has a substance. Lúc này nó có một cái thể rồi. Yes? See, number 3 is only comes. That's it. Nothing yet. Nó mới tới thôi. That's the beginning of conception. Đó là cái thọ thai mới bắt đầu thôi. Rồi cái thứ tư mới là bắt đầu nó có động. Now it's taking shape. Thứ tư mới là thành hình rồi. Yes? Clear? And then the 6 entrances. Rồi cái lục nhập. What are the 6 entrances? Có 6 entrances. Lục căn, liễu căn, your eyes, your nose, your tongue. See, now you take an X-ray, you see actually the form of the body. These sense organs. Lúc này quý vị chụp cái hình đó, quang tuyến đó, thì sẽ thấy được có cái 5 cái lục căn của mình, có mắt, có tai, có mũi, có họng. Yes, that's what 6 entrances mean. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And because you have the 6 entrances, vì có cái lục căn, okay, then you have contact, thì có được cái xúc. What's xúc? What's contact? Contact of the third kind. Yeah? Cái xúc mà in that movie, remember? Anyone still remember the movie? Oh, I'm dating myself. Never mind. Contact here means that your sense organs are in contact with the 6 dusts. Cái lục căn nó tiếp xúc với cái lục trần. What does it mean? Nghĩa là sao? Inside of your mother's tummy. Don't you remember? Quý vị quên rồi hả? When you're inside your mother's tummy, let me remind you, all of you, lúc mà trong cái bụng mẹ đó, ok, bắt đầu á, có cái lỗ tai, you have your ears, right? And your mother listens to rap music. Và mẹ cái gì nghe music rap, ok? You say, wow, nice music, yeah, thích. And that's why you're born, you love rap music. Is it clear? So you have contact. Là hai cái nó tiếp xúc với nhau. The sound is contact with the ears. Xúc của người là cái âm thanh ở ngoài đó, nó tiếp xúc với cái lỗ tai của mình. Yes? Your mothers eat habanero peppers. Mẹ quý vị ăn ớt cay. Yes? And inside, you feel hot. Trong bụng á, thằng nhóc nó sẽ thấy nóng. Okay? Or your mother drinks alcohol. Mẹ quý vị uống rượu. And the boy says, oh, this is so good.
I'm so happy. Mẹ uống thì nhỏ nó khoái dễ sợ lắm. When it grows up, guess what? It looks for party, of course. Yes. So that's what contact means. Quý vị, tiếp xúc có nghĩa là như vậy. Any questions? Ai thắc mắc gì không? When you have the ears getting in touch with the sound, okay? Cái âm thanh nó tiếp xúc với cái lỗ tai. Guess what happens? You give rise to feeling. Thì nó khởi lên cái thọ sâu. True. Number 6 is contact is true. And 7 is show. Yes? You have feelings. What's feeling? Cái thọ là cái gì? Cảm thọ. Cảm thọ. What does it mean? People are yawning left and right. Người ta ngáp lên ngáp xuống. That's what happened to geniuses. Yes? Cái thọ là sao? Cảm thọ. Meaning that because this feeling of bad feelings or good feelings, cái thọ là cái cảm xúc mà mình sung sướng hoặc khó chịu, thích thú hoặc khó chịu, pleasant or unpleasant. And okay, so for example, remember the mother, that's pleasant. Như người mẹ mà phi thì người trong kia thích lắm. Okay. When the mother eats a hot pepper, ăn đồ cay quá thì then I don't like this. Okay, it's too hot. I sweat like crazy. Yes. Câu hỏi là nếu như mà người mẹ xếp bằng lại mà ngồi thiền thì đứa con bé nó ra sao? The question that I repeat for everyone's sake is that what if the mother crosses her legs, gets into full lotus? What happens to the fetus? Anyone? Có ai biết không? Thật hư. Tin chăng surely no, chắc chắn là bà Thương mà biết. It says, according to Jin Xiang, the baby would then also calm down and meditate with the mother. Anyone? Ai biết không? The baby said, em bé nó ngủ gật. Because it's too calm, lúc nó im quá thì nó ngủ. You know, fetuses, they don't do anything but sleep. Con nít thì lúc thời đó nó chỉ ăn nó ngủ thôi, chứ còn nó không làm gì. Nó không thiền đó. There's no what meditation is yet. Okay? It's pleasant feeling. That's all you know. Okay? Because the baby is very in tune with the mother. Nên cái lúc đó nó theo cơ của người mẹ mình. Thành ra cái người mẹ cảm giác khoáng là thì nó cũng có cảm giác tay. So when the mother feels good, it also feels good. Okay? And in the future, he become a great monk. Trong tương lai sẽ thiền rất là giỏi. Yes. By the way. Okay?
Answer that when a mother meditates, when she's pregnant, the baby will be born with samadhi power. This is my theory. I have no proof. Okay. Theo cái lý thuyết của thầy, nếu trong lúc mà quý vị mang thai, có thai nghén mà ngồi thiền, đứa con nó đẻ ra nó có định lực, cái gì có định lực. Very easy for the baby to meditate, to develop samadhi power. That's my theory. Okay. No scientific proof. Không có bằng cớ gì hết. Bữa nay thầy ăn ngon thầy chế ra vậy thôi. Today I have a good meal at lunch, so now I create a new theory. They always bother. I always wonder why is there some boys, some people who don't meditate and they have samadhi power already. Thì cái thắc mắc chuyện này lâu rồi, phải nói tại sao có những đứa con nít mà có những người không bao giờ thiền hết, là sao nó có định lực, tại sao tự nhiên. I have to work for thầy phải tu bắt giò ở cổ, cực khổ dễ sợ mới mà có định lực, phát triển định lực. Còn mấy có những người nhìn nữa, you know, mà có định lực ngay lập tức. They have samadhi power without any meditation. It's conditioning, yeah. Dễ dàng lắm. So Kim Chang said, maybe I should recite the sutras and put incense on the tummy, you know, and so that the baby grows up to be well behaved and so on. You can have a very strong influence on the baby, có ảnh hưởng rất là lớn cho not only during pregnancy but also during their childhood. Không phải riêng lúc mà còn thai không, mà lúc mà nó mới sinh ra, nó còn nhỏ, you know, influence when they're young, nó ảnh hưởng nó khi nó còn trẻ đó, rất là tốt. Okay. Are we still translating or are we resting? Mình nghĩ hay là mình vẫn không dịch? Okay, that's fine. Another translator for in Chiêu Châu. Có ai có dịch tiếng Chiêu Châu được không? Giờ nó ngủ thẳng luôn, nó không thèm mà mình không nhúc nhích được nữa. Now she doesn't even budge when I needle her. And tomorrow, as I said, we do as I just said, right? And that's not how Xian should. Yes. Okay. Any questions about that? Okay. Now, the feeling here, you have this pleasant feeling, unpleasant feeling. Cái cảm thọ này, hoặc là nó thoải mái, hoặc là khó chịu. Okay. There's only two kinds, hai loại thôi. As we remember. So what happens? This is when it all goes wrong. Đây là lúc mình bắt đầu chuyện nó hư hết. What do I mean? From 1 through 6, từ 1 tới 6, ignorance, activity, consciousness, name form, 6 entrance, contact. That's normal. Yes? This is your bodily function. Từ 1 tới 6 đó, okay, là vô minh, rồi hành, rồi tới thức, rồi tới danh sắc, rồi tới lục nhập, rồi tới xúc. Cái đó là cái cơ thể mình như vậy. This is how your body is. The physiological functions. Yes or no? Cái này chỉ là cái cơ thể cái hoạt động như vậy thôi, right? No problem so far, right? That's normal. Rất là thường. Okay. Yes. 7 is when the trouble begins. Cái 7, cái thọ mới là lúc mình bắt đầu bị
bị phiền. Why is that? Anyone knows? Yes. Because you see this unpleasant and pleasant. Bây giờ quý vị thấy cái đó khó chịu, cái khoái lạc. What do? You discriminate. Khi bắt đầu phân biệt. Yes. Before up to 1 through 6, there's no discrimination whatsoever. 7 is when you begin to discriminate. 1 tới 6 là rất là thông thường, không có gì lạ hết đó. Ok. Cái số 7 là khi mà cái cảm thọ mình nó có sung sướng là mình khó chịu ấy. Mình bắt đầu mình phân biệt. Why discriminate? He said, I want pleasant only. I don't want unpleasant. Khi quý vị phân biệt một cái quý vị không chịu cái khó chịu mà chỉ tìm cái dễ chịu thôi. And these pleasant things grows on you. 8. I love. Càng nhiều cái khoái lạc thì càng thương. What is love? What does love mean? Sean, what does love mean? Yes. Love có nghĩa là ông nàng nói là love có nghĩa là có tình yêu, ái tình có nghĩa là có những tình cảm xúc rất là mạnh. Very strong emotion. Yes or no? Cảm xúc rất là mạnh. Anyone like to add to it? Có ai muốn thêm nữa không? Let's see how much you understand about love today. Let's see the people today, how much they understand about love. Ngày hôm nay thầy coi cho bài cái vị coi thử là ai biết cái vị biết gì về cái ái tình. I know. That you know. Thầy chắc chắn cái vị biết. Yes, ma'am. Susan says, I don't know anything about love. Poor woman. Thiệt là tội nghiệp. Anyone else? Julie. What is love? No? You don't know? Never loved before? Julie says, I never loved before. Honest. Anyone else? Ai có ý kiến? Anyone knows about love? Cảnh. Cảnh says, I love is marriage. Cảnh nói là yêu tức là cưới nhau. Not the man, honey. Đừng ông nó nghĩ khác con ơi, con đừng có dại như vậy. See, women think love is marriage. Men think love is something else, I think. Oh, cái đó rồi. Cảnh justify herself. She says, I don't. I love once I got married, so I'm not sure it's love. Cô Cảnh có nói là con lợi thương, con cưới ổng nhưng mà không biết có thương đâu. Yêu là gì hết, chị thương nhưng không có yêu. Is he a sailor? Ông Nam hay ông thủy thủ hả? Then later on they cross the ocean together. Rõ ràng cái dòng máu họ hai người vượt biên với nhau mà. Right? So he actually later became a sailor. Sau này ông trở thành thủy thủ. Yes? Yeah. Yeah. Jin Xiang says,
She said, in a prior life, you see each other and you get married. There's no such thing as love, and you make babies. Thiệt là khổ. That's truly suffering. She says, if you SOL, then you meet a really bad guy, and nothing you can do. And that's death. That's clearly that the woman owes the man. Yes or no? The way she describes it, clearly she has to sacrifice her life to serve her husband. Rõ ràng phải hy sinh để mà lo cho chồng, là mình nợ chồng. Rõ ràng ngày xưa là nợ. And then you don't owe your husband. You say, I still owe my children. Yes? Yeah. So either you owe the husband, if not, then you owe the children, or both. Okay, now going back to the subject of love, because I've been accused of getting digressed and distracted. Nên là cái tác thầy giảng giải trên trời dưới đất không. Ngày nay mình đang nói về cái ái tình, and we're talking about love. Yes, Vicky knows about love. What is love? How many kinds are there? You know something I don't? Rồi thì câu hỏi loại ái tình như thế nào? Ủa, có bao nhiêu loại ái tình? Oh my God, these Americans are just something else. Thấy cái người Tây phương nó kỳ thiệt là kỳ. We Asian only know one kind, honey. Người Á Đông chúng tôi chỉ biết một loại thôi, right, Kim Điệp? What kind would you like to talk about today? Yeah. Yeah, tình yêu giữa cha mẹ với con cái. Yeah, what else? Hoặc là lèo téo. Yeah. She said, what is lèo téo? I said, I don't know. hỏi sao mà thầy trả lời được? Hỏi riêng thì nói được internet. You ask me in private, I can answer you, but not on, on the internet. Okay, so the second kind is lèo téo. What else? The third kind. Okay. It's still classified as love. This has the same characteristics of love. Love between the parent and child, okay, has the same characteristic as a love between okay, same characteristics. If you understand about love, then it's the same exact thing. It's no different. Nếu quý vị hiểu về cái yêu cái ái á, thì quý vị cái này nó giống nhau. It's no different. Anyone? What's love then? Anyone? Biết không? No.
Love has one element that's common. Whether you love music, okay, you love to eat, cái vị thích thích gì đó, thích nhạc, thích ăn, thích lèo tèo. Okay, it has the same thing. Okay, whether you like music, you like to eat, you like lèo tèo, the same has one same element. What is it? Very precisely. Totally. God, the young people don't know anything. Mấy người trẻ không biết gì hết đó. Oh my God, they don't even know love. Không biết tình yêu cái gì đó. Okay. Greed. Love is greed. Ái là tham. Yes or no? All love has greed in it. Tất cả những cái loại tình yêu, ái tình nó đều có cái tham ở trong đó hết, đúng không? That's what the Buddha says. Đức Phật nói như vậy. I didn't invent this. The Buddha said this. That's why I'm so wise. Bởi thầy mới có nhiều trí huệ như vậy đấy. Isn't that impressive? Huh? Isn't it cool? I'm so wise, am I not? I resemble that. cái ái đó, nó có cái tham lam ở trong. Muốn nhiều hơn. You want more. Yếu tu. Love to meditate. Greed. Tham. Yes. Love hands and eyes. Thích thủ nhãn. Tham. Yes. Agree? Okay. So love is actually greed and love. Cái 8 này có nghĩa là tham, ái. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Oh, it's a good thing. But don't forget about the fact is that love, when you mention the word love, there's greed in it. Love cannot be without greed. Cái ái này nó có cái tham ở trong. Cái gì né không được. You see, it's you. I trace it back for you. Thì nhắc lại cái gì nghe là bắt đầu mình phân biệt. See, we begin number 7 by discriminating. Because you discriminate, you become greedy. Vì cái vị phân biệt thành cái vị nổi lòng tham. Thấy thấy nó tế nhị dễ sợ. See how it works. Isn't it fascinating? When you discriminate, you become greedy. Cái vị có óc phân biệt là tự động sẽ tham. Yes or no? I speak for myself. Okay? I'm currently driving an Odyssey Honda. I keep on telling my disciples, I wish I could have a red Ferrari. I want another car. Okay? That's greed right there. Why do you look at me like that? You're supposed to bring out your check and say, Master, how much you need? Don't look at me. Yes? Okay? So, love here has greed. Okay? Cái 8 này nó có cái lòng tham ở trong. It's very important. Now, greed sneaks in. Bây giờ bắt đầu lòng tham nó khởi lên rồi. You see that? See how beautiful it is? How it works within how we function. Quý vị thấy chúng ta, cái cách chúng ta sống ra sao? Yeah.
Không. Karaoke là không tham. She said she likes to sing. Is it greed? I said, no, when you do karaoke, there's no greed at all. Đâu có tham đâu. She said, oh, I'm so glad. Anyone else? Có ai thắc mắc gì khác không? Okay, now, yes. What experience? Give me the red Ferrari, whether you see, it will help me overcome my greed for red Ferraris, it might work. You feel like you're eating something with cultivation. Okay. And you get reinforced by your consciousness. Yeah. Yeah. This is what teachers do all the time. They say, become a monk. And I teach you how to meditate. The real way. Not the way I teach Vicky. Yeah. Of course, greed is part of existence, whether you like it or not. It's no denying. Cô có nói là mình có thể dùng lòng tham là cái phương tiện nữa. Thầy nói là đương nhiên lòng tham là cái chuyện đó, thực tại của cuộc đời quý vị. Greed is present in all of us. Yes or no? Ai mà không tham? Yes? Okay? Because this is exactly part of the way we are. Chúng ta như vậy này. Đâu có né được đâu. You cannot say that you are not greedy. Because as soon as you discriminate, you become greedy. Quý vị có tâm phân biệt, còn tâm phân biệt là tự nhiên đổ lòng tham. Yes? This is what the Buddha says. Yes? Is it clear? Any question? Any other questions? Okay. Now you have greed entering the picture. Remember, love is greed. So the more love, the better. Nói cách khác, càng yêu mà càng nhiều càng tốt. Thủy thủ mà em. And this is why the sailor says, the more love is better. With all due respect to the sailor. Yes, okay, number 9. Rồi nói tới 9. Are you ready for grasping? Because of love is grasping. Thì vì cái ái nó thành thủ. What's grasping? Chịu. Thủ là cái gì? Grasping. Chịu. What's grasping? What's grasping? Huh? What's grasping? You can't let go, can you? Huh? Thả không được. This is mine. This is mine. Cái này của tôi. Yes? You can't let go. You know we're let go. Không thể nào mà bỏ nó được. It's mine. You can't have it. It's mine. Okay? Cái này của thầy. Cái gì? And that's why. Vì vậy. Guess what happened? In our path, trong cuộc đời đường chúng ta, okay? You see me wearing nice bracelet, nice rosary beads. Quý vị có thấy thầy mang cái đồ sang không? These fancy ones, like 7 jewels, gold, silver, and precious stones and so on, diamonds, so on. Bao giờ thầy mang những đồ này không? I can't afford them, of course.
Vì I could, I wouldn't wear them. Cái pháp đại thừa chúng ta á, thì thứ nhất á, là thầy nghèo, thầy không có tiền mua mấy cái đồ kim cương hạt xoàn. Nhưng mà thiệt có tiền á, cũng không dám mang. Tại sao vậy? In our path, if I wear it, then in the Mahayana Dharma, if you wear something, you have something, and someone comes and say, "Can I have it?" What must you do? Kim Điền, cái mặt nó gì ghét vậy sao? Kim Điền, that's it. Now I know his weakness. Bây giờ cô Kim Điền là theo thầy 5 năm thì mới biết cái nhược điểm của thầy. I pretend to give it to you. What happened? Okay, and that's why in Mahayana we know it's a problem called grasping. Therefore, we train ourselves to give away things. Người ta đòi, người ta xin là mình phải cho. You go and ask Master Shenhua, he'll give it to you. Don't ask me, I won't give it to you because I'm still greedy. So you ask Master Shenhua, he'll give it to you. Thành Ngài Thiên Hóa, quý vị thấy cái Đại Bồ Tát này, người ta tới xin Ngài gì Ngài cho nó cả không cần biết. Thầy chữa bệnh cho con. Okay, xong. So they come to him and say, Master, I'm sick, please heal me. Okay. And that's to counter grasping. Do you understand? Thầy có hiểu không? Cái thời Ngài Thiên Hóa còn tại thế, người ta bình hoàng tới, thầy cho vừa gối cho con, gõ cái cốc, chữa bệnh. Không cần biết trời trăng gì hết đó. Cái đó để đi ngược lại cái thủ này. Do you understand? It doesn't work. Only the great Bodhisattva gọi. Cái vị Đại Bồ Tát nó như vậy. You ask one yin, can I have it? Yes. Hỏi Quán Thế Bồ Tát, cho này. And Kim Sang has a big size that I wish it's like Master Shenhua. Bà thân hương bà ác mà nhìn mặt bà cái mặt thở dài sương sương, phải chi một thầy giống là Tiến Hóa. Thầy phải tu khoảng chừng 20 triệu kiếp mới hy vọng bị giống Ngài Tiến Hóa được. Okay, now I'm depressed. I don't want to talk anymore. Nói đó thầy chán đời quá, không muốn nói pháp tiếp nữa. Should I continue? Okay, so grasping. Okay, you cannot let go. Chụp mà không thả được. You cannot let go. Okay, không thể nào thả bằng tay được. Okay, so what's grasping? Trong cái thủ nó có cái gì? There's one very key component in grasping that's very, very important. Trong cái thủ nó có một cái quan niệm rất là quan trọng. Đức Phật dạy. The Buddha said, it's beautiful. Buddha's wisdom is wonderful. Đọc kinh điển Phật thấy thích dễ sợ lắm. Nhập lạc thật. Cái trí Phật nó hay dễ sợ. Mình hiểu, ủa tại sao? Nó tại vì như vậy mình bị kẹt đủ thứ ấy. Hiểu không? Thành thủ là gì con? Chụp. Chụp là sao? What's the grasping mean? What's in this motion? Grasping something. What's inherent in it? The process of grasping. What is it? Hay cái này nó Buddha Dharma is wonderful, so subtle and so beautiful. Đức Phật dạy hay tuyệt vời cái gì cũng thể tưởng tượng được. Cái hành động mình chụp là sao? Inherent in the way I'm grasping. What are you seeing? Quý vị thấy cái gì? Cái chụp này, quý vị thấy yes sir. Sợ mất, yes. Sean. Close, chụp, lấy, yes. Anyone.
Come on, keep. Thân hướng. There is a targeting. Not denying. Grasping is not denying. Yes, sir. Well, close. Yes. Oh, you want to keep it to yourself? Yes. Okay. There is this process of seeking. Cầu. Truy cầu. Seeking. The key word is seeking. Còn cái chữ quan trọng nhất là cái truy cầu. Truy cầu, truy chiếu. Truy chiếu. Truy cầu. You seek. The Chinese is very precise. Truy chiếu. Truy meaning that you make effort to run after. And chiếu is you hope you can get it. Yes or no? Ask the Chinese. I just made it up. I never looked it up. Yes? Đúng không? Truy là một cái rượt đó. Okay? Truy meaning you chase after it. Chiếu is that you hope and you want it. Yes? I just made up my Chinese. I make up Chinese as I go along, as when I need it. Thì cái chế mấy cái chữ tàu này thì mình lúc mình cần mình chế ra thêm thôi. Maybe, yeah. I still want my red Ferrari. That's grasping. Mình truy cầu. Trong cái thủ này mình muốn mình truy cầu nó, mình tìm. I draw your attention to this is very important. Mình nhắc cái chuyện này. Did anyone notice it? Quý vị thấy cái tầm quan trọng này không? Anyone notice it? Anyone? Just came to me right now. Mới thấy đây thôi. When I prepared this lecture, I didn't see it until this very moment. Tới đây mới tới nói lúc này. Nhìn, I look at your face and I dawned on me this was happening. Nhìn mặt cái vị là thầy mới hiểu được cái lý này. Yes. Truy cầu nó đi sau cái yêu, cái ái. Rồi truy chiếu follows love. After you love, that's when you chase and you seek. Khi mình có cái yêu thích rồi là mình đi truy cầu. Yes or no? You see my point? Can you see my point, text? What is my point? You can't let go. You can't let go. You cannot let go. You seek love. And once you get love, you cannot let go. Cái vị thế dễ sợ. Mình yêu thích một cái rồi là mình chạy, mình kiếm nó chút nó được rồi là mình thả nó không được. That's why men are so possessive, unlike women. No, not at all. Of course not. Right? Women are superior. Thằng bà nó hay hơn nhiều, thằng bà đâu có truy cầu đâu. Thằng ông mới là truy cầu. Vì thương em, thằng mới chạy theo em và chụp em. Còn em thì chơi vậy thôi, em như bướm.
Women are like butterflies. Right, Susan? She doesn't know love. Bà cái Susan bà không biết thương. It's my proof right there. Rõ ràng cô Susan là không có thương ai hết á. She doesn't love anyone. Yes? In a sad, her text, you see that the male condition, the victims of our love. I'm going to cry next. Okay? Is it clear? That's why people in love are so possessive, maybe? Yeah? Okay? Yeah, fear. And there's another aspect of it. Còn một cái khía cạnh khác that I like to bring up, and I'm not going to be, and people are not going to be happy. Cái chuyện khác mà thầy muốn nói, sắp nói chuyện này mà phải nói, mà không nói, mà nói là cái vị sẽ giận thầy, mà không nói thì không được. If I don't say it, I will feel bad. I say it, you feel bad. What to do? Làm sao bây giờ? Nói đi hả? Chín chăng sẽ just say it, just say it. Texas, I feel bad already. Yeah, okay, it doesn't matter anymore. You guys are so persuasive, making nó khéo dễ sợ. You're becoming so wise, I can't resist you anymore. Can you see what the message the Buddha is? Another message, also a very important message the Buddha is telling you. Cái chuyện khác mà Đức Phật nói nữa, nó rất là quan trọng. Mà không ai dám nhìn. No one wants to look at this. You know love, okay? So you seek love. You got my point? You seek more love. What's inherent in grasping here is we seek more love. Cái thủ này là cái việc tìm thêm cái tình thương. Okay, that's enough. We're not going to go any deeper than this. Is it clear? Okay, is it clear? That's one consequence of grasping. You seek more love. Tìm thêm tình thương. Chính chăng cho dài stroke. Isn't it beautiful? Quý vị thấy tuyệt vời dễ sợ. That's the human condition. Đây là cảnh giới của loài người. Yes? So for example, Susan says, I want another grandchild. Cô Susan cô nói là con cháu nó dễ thương quá, đẻ tao thêm một đứa nữa. I love a grandchild. Make me another one. Yes? You get the drift, that text? Is it clear? Isn't it beautiful? That's how we function. Chúng ta người ai cũng như vậy. We all like that. Okay? And because of grasping, you go into existence. Vì cái tham này. Okay? You go to exist vì cái thủ mà vào cái hữu. What does it mean, existence? Okay? Existence is the true, the trung in sân, intermediate skandha body.
Can you see the connection? Quý vị thấy cái trung ấm thân này với là cái thủ nó có liên quan gì với nhau không? Can you see the connection between grasping and existence, grasping and the intermediate skandha body? Quý vị thấy được? Excuse me. Can you see the connection? I'm asking you. It's not clear to you? No? Oh my God. Good thing I'm here. Có ai thấy được cái quan hệ giữa cái thủ và là cái hữu không? Grasping is you cannot let go. Cái thủ là mình bỏ nó không được. Does it ring a bell now? Is it clear now? No? Remember I told you when I first started, đầu thầy nói sao? I told you that you go either love or hate towards your parents. Remember? Nhớ hồi nãy thầy nói không? Trung ấm thân là nó trong tối. See the trung in sun, the intermediate skandha body is in dark. So he's drawn to the light. Remember? Nó ở trong tối, trung thân nó đang tối. Giờ khi mình chết mình thành trung ấm thân, nó ở trong tối. Nó thấy ánh sáng nó chạy tới. Ánh sáng đó là gì? That light is what? The love, the hate, right? Là cái yêu với ghét. See that? Can you see that? Is it clear now? Có thấy được cái quan hệ chưa? Xin, you see the connection? Don't disappoint me. She has not been listening. All my female disciples are not listening. Yeah. I'm looking at you, boy. Yes. Can you see the connection? You grasp. Quý vị chụp nó. Meaning that you cannot let go. Quý vị bỏ không được. Thành ra phải chạy tới mà chụp nó. That's why you have to run towards it to grasp it. Yes? Vicky. Because the force, you're driven by groping, by grasping. So existence is that the mean for you to grasp. Okay? Remember, you chase after. Grasping is it trades you. Grasping, you chase after to grasp, right? You cannot let go in the first place. You love someone. I'll give you an example. You love your husband. Okay? Now you love, that love is there in your consciousness. Thầy nói cái gì nghe? Cái gì thương chồng, thương vợ. Thì cái tiềm thức cái gì nó rất thương chồng, thương vợ. You love, you're crazy about your husband, you're crazy about your wife. Doesn't matter, okay? So far so good. Cái tiềm thức mình đó, mình mê, mình thương ông dễ sợ, thương bà dễ sợ. We are crazy about our spouse. We cannot let go. Okay? So when you die, khi quý vị chết đó, now she's there. So that love is activated and chase after. Làm cái gì khi mà lỡ thương chồng thương vợ rồi trong tương lai mà cái người mình đang trong cái trung ấm thân đó, thì cái lúc mà người ta hoàn thân lại cái chỗ khác đó, thì cái tình thương vẫn còn đó, chủng tử nó còn đó, nó chạy tới chụp theo, nó chạy theo người đó. Question.
This is why we always gravitate among ourselves. Tại vì chúng ta cứ luẩn quẩn với nhau hoài, chồng rồi vợ rồi con rồi cháu rồi chồng rồi vợ rồi cha rồi mẹ. Susan, you remember now? Huh? 你记得吗? Yeah. Well, the health is different, but when you come birth, it will be clearer when you come birth. Okay, hold that question. Okay. Any question? And anything that I'm not clear? Ai không hiểu cái gì không? This is very important. This is how we revolve in this world. Chúng ta nó luân hồi vì vậy đó. Remember, we cannot let go of our loved ones, for example. So now we in the intermediate skandha body, and then you see the loved one right there, and you go there immediately. You go towards it. You cannot let go. Okay. So the existence is a means for you to facilitate your grasping. See, you cannot let go of your love. You cannot forget that they owe you. Anh quý vị thấy không? Cái trung ấm thân chỉ là cái phương tiện để quý vị chụp nó thôi. Hoặc chụp người thương mình, hoặc là chụp người ta, mình ghét người ta, hoặc người ta mình đòi nợ người ta, mình bỏ cái xóa nợ được. That's why when you sick, thành vì quý vị, give an example, cho quý vị cái ví dụ. When you sick, quý vị đang bệnh, okay? So the ghost is attacking you, con quỷ, ma quỷ nó hành hạ quý vị để làm quý vị bệnh hoạn, okay? They can't let go, can they? Can't let go. Họ bỏ cái gì cũng được. They can't let go of you. They have to make you sick. Họ phải đòi nợ chứ cái được. They have to make you pay. They cannot let go. Is that clear? Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes? And then number 11, birth. Son. What's birth? You're born based on your, sinh ra dựa trên cái gì? Anyone knows? I have no money. Oh, never mind. Sinh ra sao? What makes you be born? You're born in order to, according to your lessons, retribution. Exactly. The Chinese call that Buddhist, the Buddha explains that cha, bao. Chẳng bao. Chẳng gần, there's a 人 前面有一个人 chẳng bao. Chẳng, I don't know. This one. This one. Do you see this one? Chẳng bao. You see it? I said chẳng bao. Okay, so what does it mean chẳng bao? So you go collect or you go to pay? Hay không? You go in order to collect or you go to pay. So for example, that son guy goes to collect. Chẳng như hồi nãy thì mình tới để mình đòi hoặc là mình trả. Hay không? Isn't it fascinating?
Như cái ông hồi nãy thầy kể, ông con trai với cái bà đó đó, là con trai tới để mà đòi. See, the man that firstborn is there to collect, right? Most of you, okay, most of us men come to pay our wives. Yes? How come? What did I do? Did I say something funny? Đàn ông thường tới để mà trả cho vợ. Julie is not here. In my particular case, by the way, my ex-wife came to pay me. Hồi trước mà vợ cũ của thầy là tới để mà trả nợ cho thầy. Because all I did in my relationship is to take from her. It's amazing. I'm fascinated. Chuyện nó hay vậy sao? Mình thấy mình ly kỳ vậy sao? Mình không biết, you don't know until you see the balance. You know, who pays more? Mình nhìn thấy coi là ai trả nhiều hơn, mình biết là cái người đó trả là người hay là người lấy. Yes? Is it clear? So that's the concept about birth. You're born in order to collect or to pay. Mình sinh ra để mình trả hoặc là mình lấy. We have work to do. Tới đây để có chuyện làm. It's not by coincidence. Không phải tự nhiên, không phải tự nhiên, nó ngẫu nhiên đâu. Mình tới để mình theo cái chương trình của mình. We're here to execute a plan. Phải không Kim Điền? We have a job to do. Mình có công chuyện phải làm. Yes. It's a mixture. Sometimes you pay this, sometimes you collect this. So even between the two people, in a balance, even you pay, but actually you also are collecting some as well. Okay? It's not. Nhiều khi mình trả, nhiều khi mình lấy, nhiều khi lấy cả hai luôn, làm cả hai luôn nữa. Okay? Any question? Does it answer your question, ma'am, about why you're born? Why you born the hungry ghost? Does it answer your question? In order to pay or collect. Tôi câu hỏi là, hồi nãy cô hỏi là tại sao sinh làm ngạ quỷ? Thì tôi nói để mà trả hoặc là mà lấy. Yeah. Give an example, cho cái ví dụ to help you understand it. Okay. Suppose your husband mistreat you, cho hàng chồng mình ngược đãi mình. Okay. He locks you up. Ông chồng nhốt mình lại. Okay. He doesn't feed you. Không có cho đồ ăn. Okay. He mistreat you, he beat you, đánh đập hành hạ mình. And you hate him. Trả thù. Hận thù vậy. Okay. So you become a ghost in order you have to have the power and the chance to exert revenge. Okay. Mình làm con quỷ để mình có cái khả năng, có cái cơ hội để mình tới mình trả thù ông. Just ring a bell. That's why men, I advise you, do not mistreat your wives. And vice versa, women, be kinder and more gentle. Is it clear? Cái sinh ra để mình trả hoặc mình lấy. Cái dạng gì? Very simple. The driving force, either you come to take or you come to pay. You take from your parents, tới để mà lấy từ cha mẹ mình, right? Take their inheritance, lấy của cải của bà. Yes? Yes. So she said, what if you go in the collect and you take too much? What happens?
You go to the Pure Land, there's nothing to worry about. Mình lấy quá nhiều, mình chạy qua Tây Phương Cực Lạc, mình trốn. Jin Jiang said, you can't run. It pays double next lifetime. Don't worry, Pure Land. Ở Tây Phương Cực Lạc đừng có đi. Don't leave to Pure Land, you safe. Thì quý vị đó, quý vị qua Tây Phương Cực Lạc trốn ở đó, đừng có đi ra là xong, không ai không bắt quý vị được. No one ever will catch you. Đúng sợ. Yes. Question. Ai thắc mắc gì không? And finally, cuối cùng, aging and death. Okay. It's missing. Aging. Cái 12 là lão tử. Tại sao vậy? Why is there aging and death? Once you have birth, you will age and then you will die. Khi mà sinh ra là sẽ già, xấu và sẽ chết. Okay, so I added when you age, you look ugly and then you die. Okay. There's nothing such thing as aging gracefully. Forget it. Okay? Age, you become ugly, and then you die. That's the reality of life. Đó cuộc đời như vậy. Yeah, Susan has a complaint. Interesting question. Câu hỏi rất là hay. Cái bà này, bà lắm chuyện. This woman here has nothing but time on her hands. That's why she thinks all these difficult questions. Cái bà này có nhiều thì rảnh rỗi quá, nghĩ toàn nói chuyện tầm bậy không à. She says, let me repeat the question in English. She says, what if a husband and wife, and before they die, is let's settle our debt so that we don't owe each other anymore? Okay. What happens? Nó kể chuyện, bà nói là bà này rảnh rỗi quá, bà có chuyện làm nghĩ được nhiều tầm bậy. Nói là bây giờ vợ chồng trước khi chết đó, ok, mình nói thôi mình trả nợ nần nhau để mình không nợ nhau nữa. I don't know about women, but for us men, it doesn't work for us. We love our women. Thầy không biết cái phụ nữ sao, đàn ông chúng tôi thì biết đó, tâm lý đàn ông thương vợ dễ sợ đấy. Thứ nhất mình sợ vợ, thứ nhì là thương vợ. There's one common trait about all men alike, and Tex is probably the example of that. We are afraid of our wives, then we love our wives. Yes? What do you think? Cái gì nghĩ sao? Is it possible? Mình trả nợ nhau để không gặp nhau nữa. Is it possible we pay each other off and then so that we don't owe each other something? It's possible. Yes. The way that she puts it is that I would do it this way. I would do Susan. If you want to do that, and it's too late for you now, hubby gone, right? He's still alive, and there's still hope. There's still hope. Hỏi chồng đi chưa? Chồng chưa. Còn có gì? What you do is you don't know how to pay off your debt. Sự thật làm sao mình biết nợ bao nhiêu được. You know how much you owe? I know my wife still owes me. That's all I know. My ex-wife still owes me, I feel. How do you know? I just know. Okay, my point is this. We don't know. Sao mình biết mình nợ bao nhiêu được, right? We don't know. Okay, so it's best, the way you do it, okay, is that you say, I forgive all the debts.
You owe me. That's better. Agree. Mình không biết nợ bao nhiêu, thành tốt nhất mình nói thôi mình xóa nợ đi, mà bỏ qua đi. Then it can be erased. Yes. In principle, thì cái lý thuyết là cái vị xóa nợ nhau, bỏ qua cái nợ thì có thể bằng được. Okay. But then what for? What for? Susan, it doesn't make sense. You mean you erase your debt from your husband, you still owe debt to the other husband. You know, thầy nói với cái cô này nghe, cô xóa cái nợ với ông chồng này, vẫn còn nợ với ông chồng kia. And then so when she goes into number 10, thành cô vào cái hũ này á, she finds the other husband. Cô chạy tới cô kiếm cái ông chồng kia. How does it help? Huh? You see the point? Also, you erase the next one, and then there's another one. There's a third one. You have so many husbands and wives. I have to tell you the truth, Susan. You also have wives. Thầy nói cái gì? Mình xóa ông chồng này xong bữa nào mình về cái hũ á, mình phải kiếm ông chồng thứ nhì, mình trả cho ổng. Xong cái ông chồng thứ ba kiếm trả cho ổng. Mà thầy nói thật cho quý vị nghe, cô Cảnh nghe, không phải là con có chồng không, chồng thứ ba không, còn có vợ thứ tư nữa. You have a fourth wife as well. Trả hoài à. Tại mình nợ, mình không. We all anywhere. It's like sailors. Remember the sailors? It's a beautiful. It's true. I mean, you laughing, but I'm like, God, you have to take me serious. Please trust me. It's true. I know it's funny. I know I use humor to explain these important, profound principles to you, but it's so true. It is true. This is true. Lifetime after lifetime, we like this. Yes, sir. Yeah. You pay faster. Yes, of course. You pay more. Yes. So how do you get out? Làm sao thoát bây giờ? Either you go to Pure Land. Okay, thứ nhất là tới vãng sanh. Because it's endless. Cái vị biết không? Như cô Kim Điền á, vì cô này, cô nói ngày hôm nay cái kiếp này tôi đừng có chồng, tôi không có vợ gì hết. Cũng chồng cũng có mà vợ cũng có nữa. Mẹ có biết là kiếp trước cô đầy hết. Well, she doesn't. Kim Điền is very proud. Says, I'm smart this lifetime. Now look at you. I feel pity for you. I don't have any husband. I don't have any wives. And so she feels superior. But she doesn't realize in her prior life she has at least 20 wives. Kiếp trước bà nó có 20 bà vợ. Thành bây giờ sợ. That's why she's done shy now. You understand? There's a reason why they're single nowadays, phải không? Mấy người độc thân mình biết ngay là kiếp trước là có bị nó dày vò, vì sợ không dám nữa. Còn mình là mình vẫn tình cảm trang chứa đầy tràn giữa sống. Okay? So the best way is to get out of the field, go to the field and become enlightened. Thứ nhất là quý vị tránh qua Tây phương cực lạc hoặc là giác ngộ. Two, Phật giáo mình là trả nợ. Susan, we pay back our debt. You are a Buddhist. You should pay your debt. Don't run away. Okay? Thì nhắc cô Susan đó, mình người Phật tử, mình phải trả nợ, mình đừng có chạy nợ. Kỳ quá. Vì you are a rule disciple. Mấy cái người cái dòng hội nhập đó, mình là trả nợ hết. We rule disciples pay our debts. Okay? Yeah. Okay? Okay, that's the end of the lecture. Hết giờ rồi. Stand up and do the transference, and then do the rebirth transference. Chúng ta đứng dậy hồi hướng vãng sanh.
xong rồi kết thúc ngày. Thanks for coming.